hẹ nước là một trong những loại rau đặc sản của miền Tây sông nước. Kêu là hẹ nước vì nó mọc dưới nước, ở trong các thửa ruộng phèn, gốc bám sâu dưới bùn đất. Cho nên dân quê tôi coi hẹ nước là thứ củ ngon vật lạ trời cho, không phải là thứ ai muốn cũng được, hay là dùng đất nào muốn cũng có. Tôi đang ở Tân Thạnh, Long An, và hôm nay tôi và bà con nơi đây sẽ dẫn mọi người đi nhổ hẹ nước. Chờ nghe, vui dữ lắm à. Hey, bây giờ là khoảng 5 giờ 30 sáng mà mình vừa mới gửi xe ở đằng cái quán nước ở phía kia, là đi qua cây cầu Cá Sơn này. Anh Ba Nghĩa mọi người đang tập kết ở đó. Mình thì mình ở thị trấn Tân Thạnh, từ thị trấn Tân Thạnh chạy ra chắc khoảng 30 mấy cây số, đi khoảng 45 phút. Nãy tầm 4 rưỡi là bắt đầu đi rồi. 4 rưỡi sáng. Trời, lâu lắm rồi mới thức sớm vậy. Giờ trời còn đang tờ mờ này, mọi người đang chờ bên kia, tranh thủ tí xíu sẽ được đi ra ngoài ruộng hẹ. Nghe là hào hứng rồi đó. Đấy, đây là mấy cô với mấy chú đang chờ để mà đi ra ruộng hẹ. Giới thiệu mọi người, đây là anh Ba Nghĩa. Mấy cô ở đây rất là vui tính, đang ngồi nói chuyện nè. Mà mình sẽ đi ghe này ra. Thấy không? Dạ. Này có lính mới. Có bánh bao 2 cái. 2 cái bánh bao. Có. Mấy cô dễ thương quá. Giờ vô luôn anh. Giờ lên. Kìa. Dạ rồi, để em ngồi ở giữa cho ha. Đây chụp. Kia là ruộng hẹ mấy bên kia. Bây giờ lấy nón che. Đây mạnh lại nó bôi đen vậy đó, lát nó lấy quần dài bận dơ chứ. Đó hả? Nó bệnh gì mà giờ nhắm mắt hả? Đừng có lố giỡn nha. Con giận quá luôn. Quậy này quậy lắm à. Rồi lên thôi, từ để bỏ cậu xuống đi. Lên thôi đi theo cậu về chổng không? Em đi dư ông nào có 3 cục với xin cục nào. Dạ ông nói rồi đó, mày vô mình xin cục thịt dư ông đi. Rồi. Đấy, mùa nước nổi nên xung quanh mấy cái đồng lúa bây giờ nó ngập nước, trắng xóa hết. Quay lên đi. Tao xấu đừng nước mấy chú ơi. Dạ. Thôi nhớ chỉ con nhổ nha. Nhớ cho con ăn cơm ké luôn nha. Nên bây giờ mọi người đang soạn đồ ra để mà đi nhổ hẹ. Hôm qua mưa lớn quá, không biết nay nước ấm không hay là lạnh ngắt đây. Nước lạnh rồi. Teo hết luôn. Mỗi người sẽ xách theo khoảng 2 cái thau lớn. Này luôn hỏi là coi làm mai luôn á, theo về bánh tre luôn, đỏ là chọn luôn. Đâu? Nhỏ đó bệnh nặng lắm, đừng có tin đó. Cái này mà ai có mang theo kho quẹt hay mắm kho về ngồi ăn. Kìa đi coi theo mấy bà đó kìa. Ông đi không? Để ta chờ xíu. Không có cổng đó. Bỏ lại. Đây là mấy cái xác hẹ nè, mình đã lặt rồi còn. Cái này là lặt rồi. Thiên nội chở nó dữ luôn. Từ từ thôi. Đừng có gấp quá. Thôi nhìn mọi người kéo đi. Đẹp quá. Dạ. Có bữa Bình Minh rất sáng Bữa nay đi trễ quá. Hôm qua giờ này là người ta nhỏ rồi lên sao. Dạ. Lúa ma nè. Dạ. Đây lúa chét. Lúa mình.
Đấy, có rong ở dưới là nước trong. Hẹ nước này nó chỉ ở khu nước trong thôi đúng không cô? Rồi như vậy là mình thấy cái rong ở dưới nè. Đó. Dạ, sáng sớm bình minh rất là đẹp. Mọi người kéo cái thau. Tên gì? Dạ tên Phương. Dạ. Có hẹ này không anh? Không, bánh te làm gì có, còn chưa không có để ăn mà ra chợ mua cũng có luôn. Ủa mà chị ở đâu? Ở Bến Tre sao mà nó tiếng giống Bến Tre vậy? À vậy giáp ranh. Bà nào vừa quá bà ăn hết. Không thích nữa, bà chỉ không quá. Chán dừa đúng không? Nó chán cơm nó thèm thảo nó về tới đây đó. Mọi người bắt đầu tản ra và mỗi người một góc để bắt đầu hái hẹ. Điện thoại là cột bịch thảy thao đó. Chứ không. Đây là các bạn này vui lắm, mỗi lần có máy quay là bạn bạn kêu trời rồi bạn che mặt là cho bạn vừa đi vừa che mặt. Chúng ta dưới à. Đấy, bạn vừa đi bạn vừa che mặt. Thôi không quay nữa, chọc xí mà. Nó là thấy trai, nó là tên Nguyễn Thị Mai Trê. Thôi chọc người ta hoài. Hôm qua mưa lớn cho nên hôm nay nước hơi lạnh. Ở dưới chân mình đang đi nè, mình có thể cảm nhận được là hẹ nó mọc lớp lớp dưới chân luôn. Dạ. Đấy. Ở đây có mớ bông súng nè. Bông súng luôn, tí xíu nữa. Quá đẹp luôn. Chị thấy dân miền Tây làm vậy giờ chị có nói vậy, chị nói lên tiếng nói giờ để cho số tiền đồng bào miền ở nước ngoài này kia với những cái mạnh thường quân nha, cho những người ở ngoài. Rồi luôn. Dạ rồi. Miền Tây của chị đây là tự ăn được. Tại ở ngoài có thể là ở đây khổ mà ở ngoài khổ hơn á em. Dạ đúng rồi. Dạ, để giúp cho bà con ở ngoài. Dạ. Chị thì không đi tới ngoài nhưng mà thấy lên truyền hình đó. Bão lũ rồi không chị? Dạ. Ở đây thì bà con đây có thể mùa nước này có thể sinh sống bằng hẹ nước này được. Dạ. Có nhiêu đó thôi. Ôi, chim còn cọc. Chị còn nói thêm nữa quên. Quên. Đây chị em của chị đây là cảm ơn chú Ba Nghĩa. Dạ. Là đại diện Chú Ba Nghĩa đang mặc áo xanh đó. Là anh Hoài xấu hổ quá Phương ơi. Đây là chị em đại diện là cũng như cho chú Ba Nghĩa là như chị em đại diện đây, chú Nghĩa cũng tạo lập cho cơ nghiệp cho chị em làm ăn đây, đừng có Dạ. thắng mạng này mùa nước này cũng gì hẹ. Dạ. Nói chung cái mùa nước lên đi nhổ hẹ là mãn nguyện rồi. Là chừng nào tụi tôi già nhổ hết nổi thôi. Nhổ hết nổi hả? 90 tuổi hồi khỏi đi nhổ nữa. 99 tuổi. 99 giờ khỏi tuổi thôi, giờ mới 60 hả em ơi. Giờ mới có 60 à chứ. Ông chị làm là lớp của trẻ sau này. Dạ. Và mấy cô cái gì thấy nhổ hẹ vui không? Vui. Trời ơi. Mà thấy giờ em giờ dì Mười cũng thay mặt Ba Nghĩa là cảm ơn em. Dạ. Em thứ mấy đây cũng gắng là cố gắng là đi quay nhiều chút nữa. Cho người ta biết dân mình sống sao đúng không? Cái này làm cực nhưng mà mọi người đi chung với nhau á nên mọi người cũng vui vẻ, vui tính. Dạ. Dạ. Nhưng mà nó chỉ được mấy tháng nước nổi thôi đúng không? Còn mấy tháng kia mình làm nghề khác. Dạ. Dạ. Đấy, cái cô nhổ được lên là con cô sẽ vũ nè. Dạ. Tại vì nếu mình không biết cách vũ nó dễ bị dập đúng không? Mình phải nắm ngay cái gốc nó. Ngay gốc. Nó ra đó em. Dạ. Dạ, rồi. Đây là có mò à? Mò đúng không? Đây, Mò thấy gì dài dài rồi mất. Không có mò. Không có, đây nè gì là nè, có tay không đâu. Đây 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 đó, đây nào một con mò đâu có tay đâu, đây nè con. Thấy cái gốc đúng không? Mình mò gốc. Cái con mò tên Tích Dứt. Rồi mình giật lên. Không có, nhẹ con đó. Đây con gì con trời, cái tay gì nè. Đó. Đó.
Đó là mình giật ngang xíu cho nó lên dễ. Rồi, em hiểu rồi. Em thử nha. Thử đi con. Là nó không có vô đất nhiều. Dạ. Con nắm hết là không có được. Phương, Dạ. em còn ở đây tới chiều không phải đưa về. Thì nãy nói là người cho con ăn ké muỗng cơm thì con ở. Trời ơi, Được, đâu có gì đâu. khỏe luôn. Cơm có kệ. Vô chồng tôi cho nấu nguyên nồi cơm luôn kìa, ở đó mà nấu trên muỗng làm chi. Thôi giờ tạm bạc hết, có chi dùng nấy. Có chi dùng nấy. Trời ơi, con dễ lắm gì ăn được đó. Rồi, hai chú luôn. Hồi sáng có 2 cái không, bánh bao tròn hơn. Hai chú luôn, kệ có chi dùng nấy, chị em đây vui nữa chứ gì. Dạ. Đó chị đâu có cái hẹn. Lấy nón nè con. Đấy, mấy cái lá hẹ này nó mọc cao nè, nó lên tới mặt nước luôn nè. Nước lên tới đâu là nói được. Bởi vậy mà nước nó lên cao quá hoặc là sâu quá hoặc là phù sa nhiều quá thì hẹ nó cũng không còn ngon nữa. Hẹ này nó chịu đất phèn với lại nước nó xanh xấp thôi thì nó mới ngon. Mọi người khi mà đầy thau rồi sẽ gom lại vô mấy cái miếng vải như vậy rồi cột lại. Giờ nắng bắt đầu lên rồi, mọi người nhổ cũng sắp đủ số ký rồi. Mọi người ngồi hai bên ở bên đây rồi dọc hai bên đây nữa rồi gom lại ngồi lặt. Cái thời gian hái hẹ rất là nhanh, nó tầm khoảng 2 tiếng 3 tiếng là hái xong rồi. Nhưng mà cái thời gian mà để mà ngồi lặt hẹ nó rất là lâu. Mọi người phải ngồi lặt ít nhất cũng 4-5 tiếng, 5-6 tiếng, gấp đôi cái thời gian hái. Từ sáng cho tới 1-2 giờ chiều vậy nó mới xong rồi người ta vào người ta cân. Thì từ 2 kg hẹ gốc lặt ra sẽ được 1 kg hẹ lá như vậy, hẹ mà người ta cân như vậy tầm khoảng 7.000 đồng 1 kg. Đấy, mình cứ lãi ngang thôi, xong rồi mấy cái lá già nó sẽ dính theo cái gốc nó trôi ra, còn lấy lại cái lõi ở trong thôi. Rồi cô sẽ vũ lại cho nước cho nó sạch, là vậy là nó xong, cho nó ra bớt đất. Dạ. Mạnh quá cái nó dập. Đó, rồi mang về ai ăn thì người ta rửa lại. Đúng rồi. Cái này cái mình tập mình bỏ ra. Dạ. Mà cái này mình làm là mình phải ngồi ở lưng chừng nước vậy làm cho dễ đúng không cô? Nên cuối cùng mình cũng ngâm cả ngày, từ sáng sớm 5 giờ sáng cho tới 1-2 giờ chiều. Mọi người có thể thấy nó trắng hơn rất là nhiều. Hẹ này thì nó hơi già hơn so với đầu mùa rồi. Nó bắt đầu nó có bông rồi, để kiếm cái bông hẹ. Đây, cái cọng này là cái bọt cọng bông nó nè, hơi nhỏ nhỏ này. Đó. Thì nó sẽ rụng hạt dưới ruộng, thì năm sau tự động nó sẽ mọc lên lại, không có ai phải gieo trồng gì hết. Cái mùi của nó giống như là mấy bạn có thể là khi mà mình róc cái mía ra mình nghe cái mùi y chang mùi mía vậy đó. Và nó xốp. Đấy. Đó. Đã lặt ra rồi nè. Này là ăn được luôn rồi nè, để rửa rồi. Giờ cô rửa mình đem ở đây mình ngồi ăn cơm với mọi người. Đấy, thì còn là cây nhà lá vườn nè, có cá kho nè, có thịt kho nè, gà kho nè, này cá rô đồng kho nè, Mắm đậu kho nữa nè. mắm đậu kho nè. Còn này là gì? Thịt gì? Thịt heo giả cày đúng không, chứ không phải thịt cày. Thịt heo giả cày. Theo giá cày chứ không phải thịt cày. Tròn lại. Dạ. Giờ không có đổ Rồi chấm vô. Giờ mình ngoài đồng. Đây là chơi tay nè, đây. Đấy. Quấn vô. Vướng thành cái bó vậy. Xong rồi mình chấm vô. Chấm bỏ vô miệng. Chấm 4 cái này được, cái nào chấm cũng được hết. Cái nào cũng được. Rồi vậy thử nha. Muốn dễ chấm. Hồi hộp. thơm á. Lâu lắm mà cũng chưa ăn. Hái không mà mình lo hái mình không ăn ha. Thấy không? Hai nó hỏi cái mùi đó rồi chờ thấy ngán. Dạ. Dạ quấn lại đúng không? Còn cơm nè. Gọn rồi. Quá bỏ Dạ, vô dạ. miệng cái chừng ngoài miệng. Vậy đúng không? Rồi chấm đại đi. Không, chấm miếng mắm nè, Rồi. mắm đậu nè. Rồi. Rồi, thử nha. Kho thì ngon. Cái này như mấy bạn ăn tương là mới chấm. Dạ. Còn mình ăn mặn là chấm mắm kho ngon. Đúng cách nó là mắm kho. Vừa đeo mày ăn nó còn đau bụng chứ cái hẹ Dạ. đó. Mà nó đâu có tanh đâu, con thấy nó thơm mà. Thơm nó có mùi thơm. Thơm. Hẹ này nó đâu có tanh, nó thơm chứ. Thơm.
Để chấm cái miếng cá rô kho ngon nè. Chấm đi, chấm gì chấm đi. Đấy. Quấn lại. Cuốn đi, chấm cái nữa. góc lại. Cái ít thôi lấy nhiều quá. Chở gì dưới đủ làm cái lẩu mắm mới kêu bạn bè đáp lại. Này là cá rô đồng kho. Đây. Chấm cái kho nó đã hơn chấm cái mắm đậu nha. Nó bắt cơm hơn á. Trời ơi cay, ăn ngay miếng ớt. Ăn miếng cơm mà đã. Chấm qua nước thịt kho nữa. Cho nguyên bộ luôn. Thử miếng đi. Ngon quá. Cái này á, đồ ăn nó ngon là phần rồi mình lặn dưới á, người lên mình lạnh á. Chỗ ăn là cái này là không có món nào bằng. Đây con còn nè, không? Có mẹ cơm này, cơm bến nè. Rồi mấy cô yên tâm, tự nhiên mà. Nè thịt kho khô nữa nè. Dạ. Làm miếng thịt kho khô đi. Dạ. Cái này cuộn vô trong được không? Cuộn vô trong cái cuốn. Muốn làm gì đó làm, cái gì Gói à. ăn không có chết. Ăn là sống không à. Đâu có sẵn ở Sài Gòn, đâu có sẵn cái này để ăn đâu. Chứ không có đâu. Mà cái này ở dưới đây phải đúng mùa nước mới có, chứ còn bình thường cũng không có. Tháng 5 có. Dạ. Tháng 5 là trên bãi chính động nhà có. Mà bây giờ nghe nói người ta cũng bơm nước vô trong ruộng để người ta cho nó mọc đúng không? Xử lý. Dạ. Cuốn miếng thịt kho tiêu vô. Miếng này bự quá. Cuốn lại ăn đi. Ăn để cuốn ấy. Đây. Làm này bự ăn cho đã. Mấy người cũng khoái lắm. Khoái hẹ. Nó ở dưới sình nhưng mà nó không có hôi, nó không có hôi sình. Mình lặt cái gốc mình sạch rồi. Dạ. Lặt cái gốc sạch nó đâu không? Nè, nãy cái gốc nó có rễ nè, bây giờ lặt sát luôn nè. Lặt nó trắng. Nó trắng nè. Còn Ăn nó xốp giòn giòn đã lắm. Ăn á là hẹ trắng lên cái đậu trên á, vũ nguyên cái rễ luôn, ăn cái rễ nó còn thơm nữa. Dạ. Chan một miếng nước cá Đi đó thì có nhà có bồi dưỡng thêm chứ. Dạ. Nên nói chung là được đi đây đó là sướng nhất. Cá rô đồng. Nhớ lại. Dạ. Hai con chừng mắc cỏ không? Dạ rồi. Bài mò mất. Cái này ngon quá. Cái này mấy cô ăn kho ngon quá. Dạ. Cái sen ngó này là cái sen ngó của sen lấy gương á, nên nó mập nó bự hơn ngó sen bình thường mình hay ăn. Bự chảng à. Dạ. Rồi lấy nó nhỏ hơn. Dạ, lấy ngó thì nó nhỏ hơn, còn cái này là sen lấy gương á nên cái ngó nó bự. Cái bông này là cái đọt ngó này là ăn sướng nhất. Rồi nè, bánh cơm nè, ăn đi. Nó giòn sụm à. Nấm đậu, thịt kho, cá kho gì đó, ăn cái nào quất cái đó đi. Cái gói sen là sao? Giòn sụm. Giòn ngon hơn. Dạ. Bây giờ là khoảng 12 giờ mấy, 1 giờ chiều rồi. Bắt đầu lái người ta sẽ vào để mà cân hẹ. Đấy, mọi người ngồi lặt hẹ từ hồi khoảng 7 giờ mấy, 8 giờ tới bây giờ là khoảng 5 tiếng đó. 4-5 tiếng ngồi lặt chầm mình ở dưới nước như vậy để mà ngồi lặt hẹ, rất là cực. Ở đây phía sau mình là cái cánh đồng này, cánh đồng hẹ nước. Thì bình thường ở đây là ruộng lúa, xong rồi nước nổi, nước nó sẽ tràn vào trong đồng. Và người dân thì thường sẽ, nếu mà ai có thể người ta sẽ trồng sen để mà lấy gương hoặc là lấy ngó, hoặc là đồng nó sẽ có bông súng nó mọc lên, hoặc là hẹ nước. Thì tùy vào mỗi cánh đồng, ví dụ hẹ nước này đa phần là nó sẽ mọc tự nhiên, không có phân thuốc hay gì hết, nó sẽ mọc tự nhiên, cứ nước lên là nó sẽ mọc. Đây thì người dân sẽ đi thu hoạch là vậy thôi. Cho nên mới nói là nước nổi dù là mùa lũ nhưng mà nó rất là quan trọng với người miền Tây á. Nhà nào mà còn hẹ đó thì mấy cô chú sẽ gom lại qua lặt phụ nhà đó để cho mọi người cân lượt luôn. Đấy. Dạ, đây mình để cho nó đừng có bị mất nước đúng không? Dạ. Giờ
thì mọi người đã cân hẹ nước xong rồi. Giờ mình sẽ đi theo ghe. Ủa bạn này tên gì quá anh ơi? Không cho biết tên luôn. Đi theo cái bạn đẹp đẹp này để mà hái bông súng. Leo lên vỏ lãi này. Ôi trời ơi. Ra sao nha. Chà xí, bước qua. Đấy, mọi người cân hẹ xong rồi phân vào từng cái bao, mỗi bao vậy là 16 kg. Giờ chuẩn bị đi hái bông súng. Mình thấy nó lú lên là bước đúng không? Đây đúng không? Bông súng đó. Rồi kìa. Bây giờ đây nè, quá trời kìa. Đi. Đây, em bước cái bông này. Đừng có nói quở nha. Được mình giật lên thôi hả? Dài quá trời luôn. Đấy, cổ dài hòn nè. Cổ dài hòn à. Cái này nước lớn nên nó dài theo con nước nè. Nước mà càng lớn á, thì cái sợi bông súng nó sẽ càng dài. Quá trời kìa. Chỗ cái này chỉ cần chiều chiều chèo cái vỏ lãi ra là có nguyên một cái rổ rau. Đấy cái đó, bông súng nó đú lên trên mặt nước kìa. Dài quá. Nước nó lớn nên cái bông súng nó cũng dài theo. Lột ra ăn thử. Ăn giống như là đang ăn mía lao vậy mà nó không ngọt thôi. Nó thơm thơm mùi mía mà nó không bị chát. Đây bông súng đây ngon này. Cái này chắc 2 mét mấy luôn. Hết quả này thì chứ. Trời dài quá. Về bắt con gà làm dữ giỏi. Người ta bó vậy nè, cái người ta buộc ngay đây lại là người ta bán lộn vậy 5.000 đó. Với chỗ người con là 3 cộng 5.000, người ta cắt khúc ra không được vậy đâu. Ta bó lộn lại vậy nè, cái ta buộc không buộc lại cái ta bán. Đó, mọi người đi phà hẹ về đó. Một, hai, ba, vô. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.